Xin chào tất cả các bạn, rất vui được gặp lại các bạn. Mình là Trần Huy Marketing. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn là cách làm video trên nền tảng Premiere để đăng lên TikTok. Các bạn chỉ cần xem kỹ mình làm là có thể làm được ngay.
Trên đây là hướng dẫn của mình về cách làm video TikTok cực kỳ đơn giản. Cảm ơn các bạn đã xem. Nếu thấy hay, hãy like và share để cho mọi người cùng biết nhé.